tham lam, ngạo mạn, đố kỵ, nóng nảy, oán hận, tê liệt, ích kỷ, lạnh lùng, chán trường, vô vị, điên cuồng, gạt gẫm, cạnh tranh, đấu đá, chiến tranh, khủng bố, túng dục, đọa lạc, vô tri, bừa bãi, vân vân. Sức phá hoại đối với thế giới xung quanh chúng ta rất lớn. Tướng do tâm sanh, cảnh tùy tâm chuyển. Năng lượng của tâm con người có thể phá hoại tất cả kết cấu vật chất trên trái đất.